Ngày 19 tháng 6 năm 2022 thêm 533 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 19 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có 533 ca COVID-19 tại 38 tỉnh, thành, giảm 166 ca so với hôm qua. Đây là số mắc thấp nhất trong 12 tháng qua. Trong ngày số khỏi gấp 8 lần số mắc, không có F0 tử vong. Tính từ 16 giờ ngày 18 tháng 6 đến 16 giờ ngày 19 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 533 ca nhiễm mới đều ở trong nước, giảm 166 ca so với ngày trước đó. Tại 38 tỉnh, thành phố có 434 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 140, Nghệ An 30, Lào Cai 27, Quảng Ninh 25, Phú Thọ 25, Thành phố Hồ Chí Minh 24, Đà Nẵng 24, Bắc Ninh 21, Tuyên Quang 20, Yên Bái 15, Thái Nguyên 15, Thái Bình 14, Nam Định 14, Sơn La 12, Hòa Bình 12, Hà Giang 12, Quảng Bình 11, Hải Phòng 9, Vĩnh Phúc 9, Hải Dương 8, Cao Bằng 8, Thanh Hóa 8, Bắc Giang 7, Hưng Yên 6, Lâm Đồng 5, Bắc Cạn 5, Quảng Trị 5, Ninh Bình 4, Hà Nam 4, Thừa Thiên Huế 3, Điện Biên 2, Bình Định 2, Lạng Sơn 2, Lai Châu 1, Khánh Hòa 1, Bình Phước 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bến Tre 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hải Phòng -21, Nghệ An -18, Yên Bái -17. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Hòa Bình +6, Thanh Hóa +3, Thừa Thiên Huế +3. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua: 724 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.737.640 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.431 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.729.874 ca. Trong đó có 9.598.813 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.603.941, Thành phố Hồ Chí Minh 609.838, Nghệ An 485.295, Bắc Giang 387.682, Bình Dương 383.794. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 4.255 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.601.630 ca thở oxy qua mặt nạ, 35 ca thở oxy dòng cao SFNC, 5 ca thở máy không xâm lấn, 2 ca thở máy xâm lấn, 2 ca ECMO, 0 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 18 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 19 tháng 6 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua, 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.083 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 18 tháng 6 có 394.772 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 225.650.647 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 202.212.206 liều, mũi 1 là 71.489.195 liều, mũi 2 là 68.833.774 liều, mũi 3 là 1.508.271 liều, mũi bổ sung là 14.968.069 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 43.615.891 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 1.797.006 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.521.902 liều, mũi 1 là 8.955.340 liều, mũi 2 là 8.566.562 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 5.916.539 liều, mũi 1 là 5.061.797 liều, mũi 2 là 854.742 liều.